Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình lại tiếp tục chia sẻ với các bạn một món bánh được làm từ bột mì chiên bằng chảo rất là đơn giản và phần nhân thì rất là ngon và đặc biệt. Mình đã thử nghiệm và gia đình mình ăn một phát hết veo luôn. Chỉ với bột mì thì ai cũng có thể làm món bánh này tại nhà. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình nhé. Đầu tiên thì mình đi làm phần bột trước. Mình chuẩn bị ở đây là 300g bột mì đa dụng. Thêm vào một thìa cà phê muối và trộn đều lên trước. Tiếp theo mình chuẩn bị ở đây là 230ml nước. Chúng ta cần phải đun cho nước nó ấm lên. Cái độ ấm nó bằng với cái nước mà mình đi tắm là được nhé. Sau đó thì đổ từ từ vào bột và dùng đũa khuấy đều. Mình khuấy cho tới khi không còn bột khô nữa thì đậy vung lại và để cho bột nghỉ khoảng 10 phút để cho bột ngấm nước nha. Trong khi đó thì mình sơ chế phần nhân nhé. Nhân bánh thì mình chuẩn bị ở đây là 200g thịt vai xay. Cái tỷ lệ mỡ chiếm ít thôi, chủ yếu là thịt nạc. Khoảng 400g rau bắp cải, 2 củ hành tím và vài nhánh hành lá. Phần hành tím thì mình bằm nhuyễn ra. Đối với hành lá thì cái phần gốc mình đập dập, sau đó thái nhỏ. Gốc hành để chung với hành tím băm và phần lá để riêng. Còn rau bắp cải thì mình sẽ cắt ngang vuông góc với cái đường gân của lá. Bổ đôi ra trước để cho từng cái sợi nó không bị quá dài. Sau đó thì cắt thành những sợi mỏng như vậy. Rau bắp cải dùng để làm nhân thì ăn rất là ngon và đặc biệt. Các bạn hãy thử nha. Bây giờ thì mình đi rửa sạch và vẩy cho ráo nước. Quay lại với phần bột thì sau 10 phút để bột nghỉ. Bây giờ mình sẽ đổ vào tay một chút dầu ăn để nhào bột cho đỡ dính nhé. Mình sẽ dùng tay nhào bột khoảng 3 đến 5 phút cho bột mịn và dai. Nếu trong khi nhào mà bột có bị dính quá thì các bạn cứ bôi thêm một chút dầu ăn vào nhé. Bây giờ lại đậy vung lại và để cho bột nghỉ thêm khoảng 20 phút trước khi làm bánh nha. Và trong khi đó thì mình sẽ đi xào nhân. Thêm vào trong chảo khoảng 2 thìa dầu ăn. Cho hành tím và gốc hành lá vào phi thơm. Sau đó cho thịt xay vào. Hạ nhỏ lửa xuống để dần cho thịt tơi ra nhé. Nếu để lửa lớn thì thịt sẽ bị đóng cục rất là nhanh. Khi mà thịt đã tơi nhỏ ra và săn lại thì tăng lửa lên, cho rau bắp cải vào. Mình xào thịt với rau bắp cải khoảng 1 phút để cho rau ngót bớt. Bây giờ thì mình sẽ nêm vào đây là 1 thìa canh nước mắm, 1 thìa canh dầu hào, khoảng 1/3 thìa canh đường. Bây giờ mình xào thêm khoảng 1 phút nữa để cho cái phần nhân ngấm gia vị. Rồi cuối cùng thì tắt bếp, thêm vào hành lá. Và một cái nguyên liệu đối với mình là quan trọng, đó chính là thêm vào 1 thìa canh hạt tiêu xay để tạo nên cái độ thơm đặc trưng cho phần nhân. Do là mình thích nhiều rau nên là cái phần nhân này nó lại hơi nhiều hơn so với cái lượng bột. Nên là để không bị thừa thì các bạn nên giảm cái lượng nhân đi khoảng 30% nha. Cái phần nhân này thì mình sẽ cần phải để nguội trước khi làm bánh. Vậy là sau 20 phút để bột nghỉ thì bây giờ mình sẽ nặn bánh nha. Chuẩn bị ở đây một bát dầu ăn nhỏ để nặn bánh không bị dính. Nếu mà đeo bao tay thì sẽ hơi khó làm, nên là mình dùng tay trần rửa thật sạch đi. Sau đó thì bôi dầu ăn đều vào 2 bàn tay. Lấy 1 phần bột. Cái này thì tùy vào cái độ lớn của chiếc bánh mà các bạn làm thôi. Nếu mà muốn đều hơn thì các bạn có thể lấy bột ra và chia thành nhiều phần bằng nhau. Bây giờ thì mình dùng các cái ngón tay để dàn mỏng bột ra như thế này. Rồi sau đó thì múc nhân vào. Cho nhiều một chút ha.
Bây giờ thì mình kéo cái phần rìa bánh ở xung quanh lên. Và túm lại giống như là nặn bánh bao vậy đó. Nhớ đừng để hở cái phần nhân nha. Bột có hơi dính thì các bạn cứ quết thêm dầu ăn vào. Đó, vậy là xong một chiếc bánh. Lúc này thì mình đã chuẩn bị sẵn một chảo dầu nóng bên cạnh rồi nha. Đặt vào chảo và dùng các ngón tay ấn dẹt xuống. Lưu ý là các bạn chiên phải để mức lửa nhỏ nhé, để cho bột không bị cháy. Khi mà các bạn mới làm ấy thì nặn chiếc bánh đầu tiên có thể hơi bỡ ngỡ và hơi xấu một chút. Nhưng mà sang chiếc bánh thứ hai thì sẽ quen tay và đẹp hơn nhiều. Các bạn cứ kéo cái phần thành xung quanh cao lên như vậy thì túm vào nó sẽ dễ hơn. Với lượng bột ngày hôm nay thì mình làm được 9 chiếc bánh cỡ này nha các bạn. Mình cứ chiên áp chảo trên cái mức lửa nhỏ và lật trở đều hai mặt. Chiên cho tới khi cái phần vỏ lên màu vàng đẹp như vậy là được nha. Thực sự thì nếu mà các bạn chiên già hơn một chút, màu vàng đậm thì ăn sẽ ngon và thơm hơn. Nhưng mà như thế thì quay lên hình sẽ hơi xấu, nên là mình chỉ chiên vừa phải như này thôi. Đó, cái phần vỏ nó có cái độ giòn nhẹ. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món bánh bột mì nhân bắp cải thịt bằm. Khi mà mình nghiên cứu và làm ra chiếc bánh này thì thực sự là nó ngon hơn mình nghĩ. Các thành viên trong gia đình mình ăn một phát hết veo luôn. Mà cách làm thì lại rất là đơn giản. Phần nhân bánh rất là thơm, lại đủ chất dinh dưỡng từ rau, thịt và tinh bột. Vỏ bánh thì rất là khô ráo và không hề bị ngấm dầu. Nếu có dịp thì các bạn hãy thử làm món này tại nhà nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.